Hello and welcome to another video by Johnny. So today I and my class we will go on with like math 2 files and we do more like Finland Math. Okay, rồi các bạn, hôm nay chúng ta sẽ làm tiếp toán Phần Lan. Okay, number 9. So we have B is 20% smaller than C and A is 25% bigger than B. You have to see which following statement is correct. Bây giờ nó cho biết là B là 20% nhỏ hơn C, A thì là 25% lớn hơn B. Hỏi câu này sao đó là đúng nè. A thì là lớn hơn C 5%. B, A và C cùng giá trị. C thì là 5% nhỏ hơn A. Và D others, những cái giá trị khác, những cái thứ khác. Please do this one now. I'm sorry. Say again. I'm sorry. Please do this number 9. Sorry, I just moved the computer. Okay, so we know that B is 20% smaller than C, which means 20% smaller than C, which means like B it's 80% of C, right? Yeah. Tức là B nó bằng 0.8C á, 80% của C thôi. Yeah. And A is 25% bigger than B, which means A is 1.25 B, isn't it? 1.25 lần á. Nó bự hơn 25% so với B, tức là nó là 1.25 lần của B, đúng không các bạn? Isn't it? This is a very important step, okay? You have to identify this. So, for questions that start with a percentage like this only, you need to maybe consider, just basically choose a random number, okay? Just to make it easy. Với những cái bài á, mà nó không có cho số mà nó chỉ cho phần trăm như vậy thôi, thì khuyên là các bạn nên lựa một con số nào đó ngẫu nhiên. Let's choose like so they say B is something and something is B. So let's choose B equal to 100, okay? Bây giờ nó có hai cái nó so sánh mà cái B là cái giữa. Cho nên là chọn B bằng trăm đi. Let's choose B equal to 100, okay? So A will be equal to 1.25B, which is 125, and C will be 100 divided by 0.8, right? So if B is 100 and B is 25% smaller than C, you can take like 100 divided by 0.8. You should get to 125, isn't it? Do I make any mistake here? Because if you take like C divided by B, you get this one. Oh, I think I make a mistake, right? Yeah. I think so. B is 20% smaller than C, so it means that C it's 20% bigger than B, isn't it? So it's 1.2B. Nếu mà B nó nhỏ hơn C 20% đi, thì có phải là C nó lớn hơn B là 20% mọi người? If we choose this one, it's actually B, it's going to be 120, not 125. Nếu mà chọn vậy thì B 120 mới đúng nhé. Sorry, C equal to 120. My mistake, please. Lộn quá. So, if we have A equal to 125,
B is 100 and C is 120, like this. Let's see. A and C are not of the same value, so you cannot choose B, right? Mình không chọn B được tại vì hai này đâu cùng giá trị đâu. But is A 5% bigger than C? Liệu A có lớn hơn C 5% không? No. So take A 125 divided by C is 120. So you get 1.04 something. This is a percent bigger, right? Cái chỗ này là cái phần trăm lớn hơn nè. This will be about 4.17% bigger, isn't it? Nó lớn hơn có 4.17% thôi. Chứ không phải 5%. It's not 5%, but it's 4.17% something, right? Do you agree with me? Lấy cái số lớn hơn chia số nhỏ hơn, like a bigger number divided by the small number. You see that this is like this point something. Here's the percent difference. Cái chỗ mà nó chấm cái gì đó này nè, hai cái số này là cái phần mà khác biệt nè. This is 4.17% difference. Nó là 4.17% lớn hơn mới đúng chứ, đúng không mọi người? If you don't understand, okay. Bây giờ 125 với 120 có phải cách nhau là 5 đơn vị không? So 125 it's 5 bigger than 120. So take this one divided by 120. So you get this. Is this one means like 4.16 something percent? Cái này tức là 4.10 mấy phần trăm này nè. Tức là cái phần này là cái phần chênh lệch nè giữa hai con số nè. Chứ nó không phải chênh lệch 5% đúng không mọi người? It's not 5%, but it's 4.16 something, isn't it? So A is wrong. Look at question, look at C. Is C 5% smaller than A? C có nhỏ hơn A 5% không? Take C divided by A. You get this. 0.96. So it means that C is 4% smaller than A, not 5. 0.96 tức là 96% á. Tức là cái số nhỏ hơn cái số C này nó sẽ nhỏ hơn 4% so với lại cái số mà A chứ không phải 5%. So C is also wrong, right? Yes. So what's your answer? D. D. Very good. Order. Okay, let's do number 10 now. I'll let you do it. Để các bạn tự làm. Okay. Okay. The probability that a passenger is chosen for custom inspection is 10%. Cái xác suất để một người hành khách được chọn để cho kiểm tra an ninh, custom inspection, là 10%.
Emma and Michael go through custom. Hai người này đi qua hải quan nè. What is the probability that neither of them is chosen for inspection? Thì cái xác suất để mà không có ai trong hai người này được chọn để mà kiểm tra an ninh là bao nhiêu? The probability of one passenger being chosen is independent of that other passengers. Cái xác suất để một người được chọn á, thì nó không phụ thuộc vào cái xác suất của những người hành khách khác. So what do you think? Okay, so what do you think, class? Bây giờ nếu mà để cho hai sự kiện nó cùng xảy ra thì mình phải nhân nó nhau nha. So for the two events to happen at the same time, like what you want, you have to multiply each other, you know? So now, so the probability of a passenger is chosen for custom inspection is 10%. It means 90% you will not be chosen, isn't it? Nếu bây giờ xác suất được chọn là 10% thì là xác suất để không được chọn nó sẽ là 90%, đúng không mọi người, cho một người. So it's 0.9 for each person not being chosen. But then neither of them is chosen. So it has to be 0.9 times 0.9, right? Nó phải là 0.9 nhân 0.9, đúng không các bạn? So you get 0.81, which is 81%, isn't it? Nó phải ra được 0.81 không? Ra được 81% không? Do you agree that is A? Okay, let's go to the next one. Solve all the problems. So we have mathematics and logical deductions, toán học và cái suy luận logic. Mình phải giải tất cả những vấn đề này. So let's look at problem number 1. First, simplify and modify the equation. Đầu tiên mình phải đơn giản hóa và mình biến đổi cái phương trình này to the general form of a quadratic equation. So a quadratic equation, nó gọi là một phương trình bậc 2 á. Biến đổi cái phương trình bên trên này thành cái dạng chung của phương trình bậc 2 là ax bình phương cộng bx cộng c bằng 0 nè. Ax squared plus bx plus c is equal to 0. And then subsequently, sau đó là sao? Use the quadratic equation solution formula and find the roots of the equation. Find the roots of the equation. Tìm những nghiệm của phương trình này. Nó kêu là mình phải sử dụng cái công thức tính solution, công thức tính nghiệm của cái phương trình bậc 2 và tìm ra những cái nghiệm của cái phương trình này. So basically, if you don't remember, I'll tell you. So basically, where's that? Okay, I'll just make it this way. Paint, please. Okay, so let's say that you have ax squared plus bx plus c equal to 0. In order to find the roots, you have delta. You remember what delta is, no? Các bạn nhớ delta là gì không? Bây giờ chuyển đổi phương trình sẽ là x mở ngoặc cho 8x cộng 5 phóng ngoặc bằng 8x mũ 2 cộng với 5x trừ cho 3 bằng 0. À, delta.
Nhớ delta không? B Anh bình sẽ trừ để 4ac không? So you have to find b delta, which is b square minus 4 times of a and c here. And then there are two roots. Nó sẽ có ra hai nghiệm. So the first root is x1 will be equal to minus b plus square root of delta divided by 2a. Nhớ không? Trừ b cộng căn delta chia 2a. And then the second root will be minus b minus square root of delta divided by 2a. Do you remember this one? Một nghiệm là trừ b cộng căn delta chia 2a, một nghiệm là trừ b trừ căn delta chia 2a. Đó là công thức để tính ra hàm bậc 2 á. Of course you don't remember because you don't use it. So okay, so using these things, please solve this one. So you have x 8x plus 5 equal to 3. So multiply, you have ax squared plus 5x, and then move number 3 to the left, you have this one. Chuyển số 3 qua bên trái, phá ngoặc ra. 8x squared plus 5x minus 3 equal to 0. So now delta equal to, b đây là 5 nha. So b is 5 square minus 4 times a is 8. C is minus 3. Trừ 3. Yes. So be careful when you calculate this one. Don't make mistakes, okay? So it's going to be 25. Trừ của trừ là cộng. Minus of minus is plus. 8 nhân 3. 8 nhân... so let's just use calculator here. 4 times 8 times 3. It's gonna give you 96. And then plus 25. It's gonna be 121. 25. So căn delta là nhiêu? So square root of delta will be 11. Because take this one, you get 11, right? Okay, so x1 will be equal to minus b, which is minus 5, plus 11, and then divide by 2a. Cẩn thận là mình phải bỏ vào ngoặc nha các bạn. Use a lot of brackets, okay? So minus 5 plus 11 divided by 16 should give you 0.375, isn't it? And x2 will be equal to minus 5 minus 11 and then divided by 2 times 8. It should give you minus 1. Trừ 1. Do you have the same answer? Một cái ra 0.375, một cái ra trừ 1. One is like minus 1, one is 0.375. Ra chưa mọi người? You got it? Okay, that's it. Okay, nothing too complicated, more complicated than this, okay? Không có khó hơn này đâu. It's not going to be more complicated than this, okay? Alright, so let's go to problem 5. This is a bit more difficult, okay? The letters of the word duck can be arranged in 24 different ways. Bây giờ những cái ký tự của cái từ duck á, nó có thể được sắp xếp trong 24 cách khác nhau. Thì nó theo cái kiểu như vậy nè các bạn. Nó có 4 ký tự, tức là cách sắp xếp nó sẽ là 4 giai thừa. So basically it has 4 letters, okay? There will be 4 factorial. There will be 4 factorial
ways to arrange them. However, if you have repeating letters, there will be much less. Nếu mà có những cái ký tự mà nó repeat, nó lặp lại á, thì nó sẽ giảm bớt cái số dài thừa xuống. Okay, the letters of the word mouse can be arranged in 120 different ways, which is 5 factorial, isn't it? 120 tức là 5 giai thừa đó. 5 nhân 4 nhân 3 nhân 3 nhân 2 nhân 1 đó. 5 nhân 4 nhân 3 nhân 2 nhân 1. Okay, so in how many different ways can the letters of the following words be arranged? Có bao nhiêu cách khác nhau những cái ký tự của những từ sau đây được sắp xếp nè. Okay. 5 different cases, 5 trường hợp mình phải giải hết. Okay, so how about Mickey? Is there anything repeating here? Có cái gì từ gì ký tự nào bị lặp lại không? No. No. So it should be 6 factorial, which is 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1. It's gonna be 720 different ways. 720 cách khác nhau. Yes. How about Donald? Is there anything repeating here? No. No. Có chữ The D same. bị repeat nha. Yeah. Yeah. D is repeating, okay? So you Five. have D, O, N, A, L. 5 different ways, Wow. right? Nó sẽ là 5 giai thừa nha. So D, O, N, A, L. 5 different, 5 times 4 times 3 times 2 times 1. So it's gonna be 120 different ways, right? Yeah. Okay, tại vì nó repeat, nó lặp lại thì nó sẽ giảm số giai thừa xuống. 2, 3, 4. Okay, how about mini? 4 factorial. Because N is repeating 3. Four. and I is Four. repeating, right? Có chữ yên ngắn với chữ N bị repeat nè. So N, I, Four. M, and E. 4 Four. factorial. Four. 4 factorial, so it's gonna be Two. 24, right? Okay, how about Clarabelle? Okay, let's just count what is repeating, okay? Giờ cái nào bị repeat nè. So you have A is repeating. We have E is repeating. We have L is repeating, right? Yes. Yes. Là 3 đó. Six. So C là 4 nè. R is 5. B is 6, right? So should be 6 factorial, which is 720, right? Yeah. Mình đếm lúc đầu là đếm những cái nào mà bị lặp lại, xong rồi những cái ký tự không lặp lại thì thêm nữa. So count the one that is repeating, and then next one, the one is not repeating. So you have A, E, and L are repeating, and then C, and then R, and then B, right? So you have 6 of them, 6 factorial, 6 giai thừa. How about Scrooge McDuck? So what is repeating here? 10 factorial. Okay, so you have C is repeating. You have O. Repeating. O is repeating. Yes, anything else? C. No. C với O là repeating nè. Yeah. C and O is repeating, yes. Okay, next it's S, R, G, E, M, D, U, K. K. So 10 factorial, isn't it? Yeah. 10 giai thừa. So 10 factorial, how much is that? Oh wow. 10 factorial. Okay, where's my calculators? Okay, so basically 10 factorial is 10 times 9 times 8 times 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1. You should get to
3,628,800 different ways. 3.628.800 cách chọn. Okay, this is a fun game, you think? You know who Scrooge McDuck is? No. You know Mickey Mouse? Yes. Chuột Mickey. Do you know Donald Duck? Vịt Donald không? Yeah. Yes, they are good friends. Of course, in Walt Disney, Donald and his friends, Donald và bạn hữu. So, you know who Scrooge McDuck is? It's the uncle of Donald. Ông chú keo kiệt giàu có nổi tiếng nhất thế giới của Vịnh Donald nhớ không? No. Oh, you don't. No. Okay, you don't know it. It's fine. It's fine. Vịt được gọi là vịt giàu nhất thế giới á. Nó gọi là vịt giàu nhất thế giới á. You remember these people? No, you don't. Well, let's say what is Scrooge McDuck? This is Scrooge McDuck, okay? Yeah. Very rich. The rich uncle of Donald Duck. Yes. But he's very, very, very stingy. Mà ông cực kỳ keo kiệt. Okay, now anyway, let's do number 1 next. Okay, let's do this one. My answer is 2000 B. 2,000 euro. Okay, now, so A, B and C share a fee that they have received. Ba người này cùng chia sẻ cái mức phí mà họ đã nhận được. So C share is 3,000. Cái phần của người C là 3.000 phải không? But C share it's basically 1 minus a fifth minus a fourth of the total, isn't it? Cái phần của người C có phải là nó bằng là cái phần 1 là của cái tổng nè, trừ cái phần của người A trừ phần người B không? Yeah. So 3,000 actually it's the total is 1 minus A is a fifth minus B is 2/4. So you have that one. So basically 1 minus a fifth minus 2/4. You can rewrite it. Viết lại được mà. So it's gonna be 10 out of 10 minus 2 out of 10 minus 5 out of 10. So you get 3 out of 10. Tức là cái phần của người C là có 3/10 thôi. So C share is 3 out of 10. So it means the total is 10,000, right? Tức là cái tổng nó sẽ là 10.000.
If 10 is 10,000, A gets a fifth of that. So a fifth of 10,000 it's 2,000, isn't it? 1/5 của cái tổng nó sẽ là 2.000 thôi. Okay, there are other ways you can do, but as long as you get to B is okay. Miễn sao ra được câu B, có thể có nhiều cách để làm lắm. Alright, number 4. Find the single percentage increase or decrease. Danh từ nha. Increase or decrease. Equivalent to a 50% increase followed by a 25% decrease. Tìm một cái tỷ lệ phần trăm tăng giảm đơn thuần bằng với một cái sự gia tăng 50% về giá trị, được theo sau bởi một sự giảm 25% về giá trị. You understand what they ask you to do? Tức là bây giờ ban đầu á, tăng 50% giá trị, xong rồi sau đó là giảm 25% giá trị, thì so với cái kết quả cuối cùng với kết quả ban đầu á, nó tăng hay giảm nhiêu phần trăm? Right. Please do it. Giờ coi giá trị lúc ban đầu là 100 đi. So 50% increase, so it's gonna be 150, right? Or you times 1.5. Và sau đó giảm 25%, tức là nó còn 75% của cái ban đầu, đúng không? So if it's decreased by 25%, it's gonna be 0.75 of the that one. So where's my calculator? So increase by 50% and then followed by 25% decrease. So it's gonna be 112.5. Okay, compare to the original value. You take 112.5 divided by 100. You get what? Chia cho 100 ra. So you get like this. So this one will tell you the differences, isn't it? Cái khúc này nó sẽ nói cho mình biết cái sự khác biệt nè. So this is 12.5%. 12.5% increase. Nó là gia tăng 12.5% đấy. Đúng mọi người? Yeah. So C. Yeah. Nó sẽ có rất nhiều cái câu nó giống vậy nè. There's a lot of questions that look like this. Okay, so let's draw. Oh, this is the end of the file. Don't save. Okay, let's go to this file. Logical and mathematics 1. Okay, home. Okay, this is actually autumn 2022 exam, okay? Đây là cái bài thi hồi mùa thu 2022 nè. And remember, you can use calculator, okay? Có thể xài máy tính được nha. Yeah. And they say that each correct answer is worth 2 points. Incorrect answer give minus points. Những câu trả lời đúng thì đáng 2 điểm. Một cái câu trả lời sai thì bị điểm trừ nha. Points are not deducted for not answering. Không trả lời thì không bị trừ điểm. Maximum score 30 points. Điểm tối đa 30 điểm. Có thể sử dụng máy tính. Alright, let's do this one. Please read it.
Okay. 4 sport clubs decided to promote a public sport event with some cooperation. 4 câu lạc bộ thể thao quyết định là giống như là promote là quảng cáo á, những sự kiện thể thao của họ ra public, ra quần chúng với một số sự hợp tác. Họ đồng ý là bây giờ cho giá giảm giá nếu mà cùng một cái người tham dự vào hơn một sự kiện. Nếu một người tham dự vào 2 sự kiện đi thì cái giá nó giảm cho sự kiện thứ hai nó sẽ là 30% giảm. Nếu mà cùng một người tham dự vào sự kiện thứ 3 nữa đi, thêm vào đó nữa đi, thì là cái giảm giá cho cái đó nó sẽ là 70% lận. Tham gia vào một cái sự kiện nữa, tức là sự kiện thứ 4 á, nó sẽ là miễn phí luôn, và nó gây ra không có phải trả thêm phí gì hết cho cái người tham dự. Free and cost no extra cost to participants. Cái giá thông thường cho một cái người tham dự á, là nó y chang trong tất cả 4 sự kiện. Tức là nếu mà một cái người này tham dự sự kiện thứ 1, thứ 2, thứ 3 hoặc thứ 4 thì giá nó vẫn bằng nhau hết. So let's just say that, okay, let's say that the regular fee for a single participant it's $100, okay? Bây giờ cứ coi $100 một sự kiện đi. Okay, so if they go to all 4 events, it's gonna be what? So second event you get discount 30%, so you have to pay 70, isn't it? Sự kiện thứ hai mình được giảm 30%, tức là mình phải trả $70. And the third event you have 70% discount, so you only have to pay 30. And the last one, free. So totally you have to pay $200, isn't it? But if you pay the regular fee, it's gonna be for event is $400, right? Nếu mình phải trả cái phí thông thường không được giảm thì là 4 sự kiện sẽ là $400, đúng không mọi người? So it's actually the total discount. Total discount is how much? It's 50%, isn't it? Because you only have to pay half price. Mình chỉ phải trả có một nửa giá thôi mà. That for participant that participate in all 4 events. Bây giờ tham gia hết cả 4 sự kiện đi thì mình được giảm nửa giá còn gì nữa. Is it 50? Yes. Right. So total discount percent. Okay. Okay, you do this next one. Be careful with the units. Cẩn thận ở đơn vị tính nha mọi người. If you get the difference, it's 1654 meters. That's the answer. Có ra được đúng đáp án B không các bạn? 1654 không? 1654 đúng rồi. It's 1654 meters.
Because you have to convert miles to meters. Phải biến đổi dặm thành là mét chứ. Sau đó lấy cái đó trừ nhau. So take the difference is take the bigger number minus the smaller number. Okay, so let's do this one. Another question, but you know what to do. My answer is none of the above statement is true. None of the above statement is true, isn't it? So let's say that A it's okay. Let's just choose something similar. So choose A equal to 100. So if A is 40% smaller than B, it means B is 40% bigger than A, isn't it? Nếu mà B If nhỏ B hơn B. decrease, Oh, sorry. if B decrease by 20%, it will be the same value as C. I think so. Moment, please. Yeah, my answer is wrong. Oh, I see. Okay. If A is 40% smaller than B, it means that B is 40% bigger than A, right? Mình có suy ngược lại. Nhưng mà A nhỏ hơn B 40%, thì có phải là B sẽ lớn hơn A 40% không? Yeah. Sure. So B would be 140, isn't it? B lớn hơn A 40%, 40% tư. And C is 20% bigger than A, so C would be 120. Now, first one. If C increases by 20%, nếu mà giờ tăng C 20% đi. So times 1.2 is 144, right? Is it the same value as B? Nó đâu có bằng đâu. 144 won't be the same as 140. 144 so với 140 đâu bằng nhau đâu, right? So A is wrong. If B, say again. B I think wait. If C is one trend, if B decreases by 20%, so 140 decreases by 20%, which means times 0.8, isn't it? 80%. So 112. Not the same value as C, right? Nó không có bằng. 112 với lại 120 đâu bằng nhau. It's not the same value. So B is wrong. C is 20% smaller than B. So you can say that B is 140 divided by C is 120. So this gives you the differences. Nó nhỏ hơn có 16.7% thôi. Yeah. It's only like 16.6% smaller, isn't it?
So not 20. But is B 20% bigger than C? No, it's not. Because No. you take this number, divide by this one, still. It's only 16.7% bigger, not 20. Nó chỉ có 16.6% lớn hơn thôi, không phải 20% đâu. So, none of the above statement are true. Is true. I'm lucky because my example number is wrong. A is smaller, but I think it's bigger than B. So, but the final question is the same. Oh, Okay, two wrong, does it give you one right? Hai cái sai có thành cái đúng không? Hai cái sai thành cái đúng không? yeah. Hai đúng có thành sai không? Alright, let's come. Okay, this one is a weird question. We should not do that. Cái hình nó lạ lắm. Nó kêu là hoàn thành cái sau chuỗi này có 4 hình bằng chuyện thay thế cái hình thay thế cái hình mà nó không có, missing figure, được đánh dấu với một cái dấu chấm hỏi mà không thấy dấu chấm hỏi đâu hết. We don't see the question mark, so this question is weird. Don't do that. No answer. No, don't do it. Okay. Okay, let's do the next one. My answer is 133. 133 Great Britain pound, isn't it? Okay, you have to convert calculate the price of a room in British pounds. Mình phải biến đổi làm sao để thành ra được là cái bảng Anh nha. Yeah. So let's say calculator. So let's say 159 euro. You have to convert to dollars. So you time this number. Phải nhân cái số này. 1.0819. This is how much in dollars, okay? Đây là cái lượng đô la nè. Yeah. And then from dollars to Great Britain pounds, you have to times 0.7732. So the answer should be 133 GBP. Yeah. Okay. Great Britain pounds. Okay, let's do this one. So you have this one. A company's costs are divided into two parts: variable cost and fixed cost. Bây giờ những chi phí mà công ty nó chia ra thành là hai phần đi. We have variable cost, nó gọi là những chi phí biến động, biến thiên biến động. And fixed cost, những chi phí cố định. Nó fix xong nó cố định, nó không di chuyển, nó biến đổi. And then the variable costs are 155,000 euro, which is 62% of the total cost. Cái giá biến động nó là 150.000 euro mà nó là 62% của cái tổng chi phí. So they ask you how many euros are the fixed cost. Giá cố định sẽ là bao nhiêu?
Nhớ ra là 95.000 là đúng á. If you arrive by 95,000, it's actually correct. Yes. 95,000. Yes. Okay. It's 95,000, isn't it? Alright, good. We can move on to the next one. Okay, please read this one. And do it. Okay, so now let's what we have here. Một cái câu lạc bộ đá banh trong đại học mới thuê một cái nhà câu lạc bộ, cái nhà clubhouse nhỏ nhỏ và một cái gọi là sân bóng đá cho nguyên cả một cái camp, cho nguyên cả một cái buổi gọi là cái camp huấn luyện cuối tuần luôn. Cái tổng chi phí á, được ước tính, được lên kế hoạch là được thu gom một cách đồng đều từ tất cả những cái thành viên mà sẽ tham dự vào cái camp này. Lúc đầu 20 người đã tham gia sự kiện, nhưng mà khi mà lúc mà gần tới cái lúc mà cuối tuần đó thì đã có 24 người tham dự sự kiện lận, mà nó làm cho có thể là giảm cái giá thành ước tính ban đầu của một người xuống 1 euro. Tức là bây giờ một người trả rẻ hơn 1 euro so với lúc trước. So it means that every person now pays 1 euro less. Okay? Yeah. Nó hỏi là cái giá cuối cùng phải trả bởi từng người tham dự là bao nhiêu, phải lập phương trình ra thôi. You have to make equations now. Remember that the total cost for renting and everything is the same. Doesn't matter if how many people attend. Nhớ là cái tổng giá nó sẽ giữ nguyên, không cần biết bao nhiêu người tham dự nha. So It's total cost is actually first, let's just say consider x
as the final price paid by each member. Gọi x như là cái giá cuối cùng phải trả bởi từng người tham dự đi. So 24x will be equal to 20x plus 1, isn't it? So when 20 people attended, they have to pay 1 euro more, isn't it? Khi 20 người tham dự, họ phải trả 1 euro thêm, tức là 20 mở ngoặc x cộng 1. And that will be equal to 24x as well. Because the total cost is the same. Bởi vì cái tổng giá nó bằng nhau cho nên hai bên phương trình sẽ bằng nhau như vậy. Isn't it? So you have to solve that. So you get to 4x equal to 20. So x equal to 5, isn't it? So finally, each member only have to pay 5 euro, isn't it? Cho nên cuối cùng là mỗi người tham dự chỉ phải trả có 5 euro, đúng không mọi người? Isn't it? Hello? Yeah. Do you have the same answer? Nếu mà có cách nào khác thì các bạn có thể hiến kế. If there's any other way, you can tell me. Okay, let's go to the next one. I'll let you do it first. Ok, bây giờ một small restaurant, một cái nhà hàng nhỏ, mới phục vụ 3 cái món
Starters là món khai vị, 4 main dishes 4 món chính và 2 món desserts là tráng miệng. Bây giờ cái nguyên liệu cho một trong những món starters và một trong những cái món chính á, nó đã hết nguyên liệu rồi. Nhưng mà cái món dessert nó vẫn ok. So desserts ingredients are still okay, no problem. Một người khách hàng nước ngoài không có hiểu cái ngôn ngữ trên cái thực đơn mới order mới đặt món là nguyên cả một cái menu đầy đủ luôn. He ordered a full menu which means like one starter, one main dish and one dessert, okay? Thực đơn đầy đủ tức là bao gồm starter, main dish và dessert luôn. Bằng chuyện mà ổng lựa một cách ngẫu nhiên tất cả 3 cái courses đó, 3 cái món đó, thì cái xác suất để mà cái người khách này họ đặt cả cái món starter và món main course mà không thể được làm là bao nhiêu? Remember, both cannot be made, okay? So for starters, 3 starters, but 1 cannot be made. So it's 1 out of 3, right? 1/3 là không làm được. 4 main dish, but 1 cannot be made. So it's 1 out of 4, right? But for dessert, it's still 100% because you can still make it. So the answer should be 1 out of 12. 1 trên 12, 1 out of 12, isn't it? Do you understand this question? Yes. It's 1 out of 12. Very good. Now let's move on to this one. This is a bit complicated, okay? Cái câu này nó hơi bị dài và nó phức tạp. I'll just make it smaller this way so you can see it. Moment, please. Okay. Hope people can see this one. Yeah, there you go. Do you see everything? Yes. Okay, great. Please read it.
Okay. The hardware store Oldham Washers. Một cửa hàng bán đồ gọi là phần cứng á, tên là Oldham Washers. Mà bây giờ mới cho một cái chính sách về giảm giá cụ thể cho những cái thành viên trong một cái chương trình gọi là khách hàng trung thành á. Cái lượng của cái giảm giá được tính dựa vào cái giá tổng gross price thì được định nghĩa, được xác định bằng cái tổng cái số lượng mà đồ mà mua, tổng số lượng vật dụng mua và cái phương pháp trả phí, ví dụ trả bằng tiền mặt hay là trả bằng tiền thẻ, cash or credits. Theo cái luật định được định ra bởi một cái biểu đồ flow chart như thế này. So Finbolt, Gmail và Hazelnut đều là bạn bè của nhau và đều là những khách hàng trung thành của cái cửa hàng Oldham Washers này. Một ngày họ mới mua sắm cùng nhau. Jim Finn thì mua bao nhiêu? 70 thứ. Tổng gross price là 1.000 euro và trả bằng tiền cash. Tiền mặt. Jim thì trả 50 items, 50 miếng, 50 đồ. Tổng gross price là 500 euro mà trả bằng tiền thẻ. Còn Hazel thì trả bằng tiền mặt, có 30 thứ thôi. Và tổng cái gross price là 200 euro. Hỏi là cái tổng total net sum of the purchase. Tổng của cái net sum của purchase của họ là bao nhiêu sau khi tất cả những cái giảm giá đó. Tức là họ phải trả tổng cộng bao nhiêu á, tất cả sau tất cả những cái giảm giá. Like what do they have to pay all together after all the possible discounts? So let's say Finn bought 70 pieces. So he go to the left, yes. Payment method is cash, so he get 20%, right? Finn sẽ được 20% giảm giá đúng không mọi người? Yeah. So Finn has to pay 20%, has 20% off, which means because he has to pay 800 euro only. Because 1,000 euro, but he has 20% discount, right? So he has to pay 800 only. 1.000 euro nhưng mà được giảm 20%, tức là chỉ trả có 80 thôi, 800 thôi. Jim paid 50, but 50 it's not bigger than 50, right? So no. 50 nó vẫn không có lớn hơn cái số này nha, cho nên vẫn qua no nha. So credit card, so he got 0% discount, không được giảm giá luôn. So Jim has to pay 500 euro. How about Hazel? Paid in cash for 30, so no, but cash she got 10%, được giảm 10%. So 200, but 10% off, she has to pay 180, isn't it? 180 đúng không mọi người? Giảm 10%. Yes. Yeah. So altogether, how much do they pay? 1,480. So 1,480, isn't it? Yes. 1.480 đúng không mọi người? Yes. 1,480 euros. Yes, very good. You got it. Here, the answer is 1,480, isn't it? Okay. Cái chỗ này nó in hơi bị mờ, các bạn chịu khó. The print here is a bit blurry. Please bear with me. So, next one. After a 25% increase, the price is 300 euro. How many euros was the increase? Sau cái sự gia tăng 25% thì cái giá bây giờ là 300 euro. Hỏi cái sự gia tăng đó là bao nhiêu euro? So after a 25% increase, so original price time 1.25 equal to 300, right? Tức là giá gốc nhân cho 1.25 nó mới ra được 300 đúng không mọi người? 75. 25. Yes. 75. 25. So original price is equal to 300 divided by 1.25. So you get 240. Giá gốc nó sẽ là 240 đúng không mọi người? So the increase
would be equal to 300 minus 240 is 60. 60, yeah. 60, be careful, 60 Yeah. euro, okay? Không phải 75 đâu nha, it's not 75. You have to understand the question, read the question well, okay? Phải hiểu đề mới làm được nha. Say again? Okay, never mind. Wow, someone's practicing piano hard. Dạ, ai luyện đàn 2 ngày luôn. Wow, chăm. I wish my piano students would do the same, but no, they don't. Tại vì mình dạy được đủ thứ môn, không bao gồm piano luôn. This one is weird. I don't think you need to do this one. It's too difficult for your level. Thầy nghĩ cái bài này nó quá khó với cái level các bạn. Nó thường có thể là một cái bài nó cho những bạn mà thi ngành kỹ thuật á mới phải làm cái này. Maybe you don't have to do this one if you don't go into like technical courses, you know. And that's it, I think. This one also, algorithm something. Don't have to do that, I think. Okay, we have a few more, but let's try this one then. Thử cái câu này xem các bạn. It's a lot, okay? And Yeah. the print is terrible because the quality of the print is terrible. Okay, so according to the statistic, which of following statement below is correct? Câu nào đúng nè? A, 38% của những người mà hồi đáp á, mà không có brother or sister, không có anh chị em á, thì lại có 1-2 đứa con, đúng không các bạn? Yeah.
So it's actually 38. Where's the 38? Here. 38% of respondents don't have brother sister. It means none. Cho nên là none nè, không có nè. So they have one or two children. This is correct. The first one is correct, right? Cái câu đầu tiên là đúng rồi. But they ask which of the statement below there can be more than one, isn't it? Có thể có hơn một câu đúng nha. Of all the males, trên tất cả những đàn ông, những người mà không có siblings, không có anh chị em, most commonly have no children, gần như không có trẻ con luôn. All males. Okay, all males don't have siblings, so none. None sibling. Have no children. Where's that? I don't think so, right? Because they have 1, 2, 3 or more people, you know. But 42 plus 15, it's about 57. Mình lấy bây giờ cái tất cả các đàn ông nè, mà nó làm sao? Những người không có sibling, tức là cái tính cái cột nanh này nè. Thì làm sao? Cái số người có children là 56% cộng 20%, 20% nó sẽ ra được là con số 76%, đúng không mọi người? Thì nó là most rồi. Thì là most phải có con chứ. So this is like 56/20 is like 76%, which is most commonly. Of course they do have children. So B is wrong. Cho nên câu này là sai. C. Regarding the number of children, nếu mà nói đến số lượng trẻ con đi, thì không có con là cái response thông thường thấy được nhất. Number of children, none. Is it the most common response? No, it's not, right? Because you can see none is 41, but this is 1 to 2 children is 42%. Nó có một cái con số nó lớn hơn cái con số này luôn rồi, trong tất cả cái đống này, cho nên là cái này cũng không đúng luôn. Nè các bạn thấy nè, nó tính về số lượng children thì là cái cột này, không có con là cái cột nanh này nè, thì nó là male là 41 nhưng mà có đến 42 nè, female thì là 31 nhưng mà nó có đến 53 trên đây, nó lớn hơn luôn. Thì là cái này all response none là 35 nhưng mà có 1-2 con là 48% lận. Tức là không có children, nó không phải là cái response mà thông dụng nhất. It's not the most common response because look at this number. Okay, D. 22% of the female that have 3 or more siblings do not have any children. 22% nữ mà có 3 hoặc nhiều anh chị em hơn thì không có con. Nữ có 3 hoặc nhiều con hơn, 22% thì không có con. Is it true? No. 3 or more siblings. Oh, wait, it's 3 or more siblings. Là cái cột này mới đúng chứ. Yeah. Do not have any children. Nó không có nằm trong đống này. It's not even, the number 22% is not even in here. So it's wrong. Last one. E. 53% của những người nữ có 1 hoặc 2 con. So yeah, 53%, isn't it? 1 or 2 children. 53% người nữ có 1 hoặc 2 con là đúng không các bạn? True. Not a true. So the last one is actually true too, you know. I mean, E is true. A is true. And then F. Wait, A, B, C, D, E, F, G. G. So more than 20% of all respondents have 3 or more children. Hơn 20% của tất cả những cái người hồi đáp có 3 hoặc nhiều trẻ con hơn. 3 or more children. Nó chỉ có là 17 thôi. Only 17, right? So it's false, right? So the answer is A or E, isn't it? Đúng không mọi người? Yeah. Alright, the print is terrible though. Okay, a cryptographic system uses an encryption symbol. Cái dấu này là dấu thăng nè.
dấu hỏi, dấu euro với lại dấu và. To encrypt words. Một cái hệ thống mà gọi là để mã hóa. Nó sử dụng những cái dấu hiệu mã hóa là dấu thăng, dấu hỏi, dấu euro và dấu và để mà nó mã hóa những từ vựng. Thì một cái code của một cái từ á, nó có thể là có 1, 2, 3 hoặc 4 cái ký hiệu mã hóa. Mỗi một cái code đó thì nó được sắp xếp cho chính xác một từ đó luôn. Ví dụ cái code chấm hỏi hoặc là cái đống này đều là những cái code hợp lý cho một cái từ nào đó. Tức là nó mỗi một cái code đó, nó sẽ không có cho hai từ mà chỉ có đúng một từ thôi. Hỏi có bao nhiêu từ khác nhau? At most có thể tối đa nhất là có bao nhiêu từ có thể được mã hóa với cái hệ thống mã hóa này. So how you do this one now? For words that take only one symbol. For words, right? Cho những cái từ mà nó chỉ có một cái ký hiệu thôi á thì nó có thể là thăng, hỏi, dấu euro hoặc là chữ và thôi, đúng không các bạn? Tức là ra là 4 từ đúng không mọi người? Yeah. Yeah. Okay, for words that take two symbol, how about that? Two symbol. It can be what? Let's try it, okay? It can be this one, thăng thăng, thăng hỏi. It can be thăng dấu euro. What's the euro sign? Cái dấu euro không có trên đây hả? Không thấy. Okay, I don't see the euro sign. I'm gonna use the dollar sign, okay? Ok. And then dollars, dấu và. Okay, and then what? So you're gonna have hỏi, hỏi thăng, hỏi thăng, hỏi hỏi, hỏi và dấu euro hay dollars. Và sau đó là hỏi và. So it's gonna be a lot of different ways. 16 different ways, right? Nó sẽ ra được 4 x 4 là 16 cách khác nhau đúng không mọi người? Yeah. Yeah, it's gonna be 16 different ways. For words that take 3 symbols, how about that? I think it's 4 to the power of 3, isn't it? 4 mũ 3, isn't it? So gonna be 16 times 4 is gonna be 64 different ways, isn't it? Nó sẽ ra 64 cách khác nhau đúng không mọi người? So for words that take 4 symbol, it's gonna be 4 to the power of 4. 4 mũ 4. It's gonna be 16 times 16 is gonna be 256. 256. 256. But you have to combine all of them together to have the final answer. Phải cộng hết mấy cái số đó lại nó mới ra được cái đáp án cuối cùng nha. How many different words you have to combine them all together? So 56, 64, 16, and then plus 4. 340, right? 340 cách đúng không các bạn? Have you arrived at the answer? Anyway, let's try this one. Oh my god. Now, operators
and sharp are defined as expressions. Cái dấu và cái dấu thăng này nó đều được định nghĩa như là những cái biểu đạt. Ví dụ như là A và B thì nó sẽ là bằng A cộng B xong rồi đóng ngoặc cộng 2. Còn nếu mà A thăng B tức là B trừ A xong rồi sau đó nó mới lại và B tiếp, tức là nó sẽ chạy cái bên trên này một lần nữa nha. So if it's A sharp B, it's gonna be like this, but then you have to run this equation over here once again, you know. Where the symbol minus and plus are regular arithmetic minus and plus operators. Khi mà cái ký hiệu dấu trừ, dấu cộng ở đây nó đều là những cái dấu cộng, dấu trừ trong toán học bình thường hết. Parentheses, mấy dấu ngoặc á, được dùng để mà nói cụ thể là cái trật tự của cái tính toán trong cùng một cách như trong toán học vậy đó. Và cái dấu hiệu A và B thì nó có thể là bất kỳ số thực nào, real number, số thực. What is the value of the expression here? So 3 and 2 sharp 4. Cái này mình phải tách nó ra đầu tiên đúng không mọi người? We have to separate 2 sharp 4 first. Tách cái hai thăng 4 ra đã. It's gonna be 4 minus 2. 4 trừ cho 2. Yes, and then and 4. 4, yeah. So you're gonna be 2 and 4. 2 and 4 is gonna be it's gonna be 2 plus 4 and then plus 2, right? It's gonna be 8. Very good. So finally 3 and 2 sharp 4, it's gonna be 3 and 8, right? 3 and 8. 3 and 8 is actually equal to 13. 3 plus 8 plus 2. It's gonna be 13, isn't it? 13 đúng không mọi người? Yeah. It's 13 nha. 13 đấy. Nhìn nó có vẻ nó khó chịu thôi chứ thực sự it looks annoying but it's not that hard, I think. Okay, that's the end of the file. We can move on to the next one. Okay, this is the paper for January 12, 2021. Đề thi 2021 ngày 12 tháng 1 nè. So you can see here. You can read it and you can see here. And of course you have an online interview. Mình sẽ có phỏng vấn online nữa nè. Motivation and written English language skills, kỹ năng ngôn ngữ tiếng Anh văn viết và động lực. Mathematical and logical skills, kỹ năng về toán và logic nè. Max 50 points, 50 điểm lần nha. And part based on the material given in an examination, những cái phần dựa vào cái tài liệu được đưa trong cái cuộc thi. I have no idea what it is. Cái đề này là đề thi chung cho tất cả các ngành hay là I'm not có so riêng sure, ngành nào? okay. I think this is the general one. Nghĩ là đề thi chung, I think. Okay. Okay, but let's try the mathematical and logical skill, okay? Task 1, let's try that. This is what? Byte entrance exam. Task 1. Okay, let's try task 1.
€36. Say again. 36 euro. 36 one. euro. Okay. The shirt price was reduced by 40%, so now it's only 60% of the original price, right? Bây giờ tức là giá được giảm 40%, tức là bây giờ giá chỉ có 60% giá gốc thôi. So 90 here it's 0.6 of the original price. So original price it's 90 divided by 0.6. It's gonna be 150. The discount it's 150 minus 90. You get 60 euro, isn't it? It's 60 euro actually. 60. Yeah, 60 chứ. Careful. Cẩn thận nha. You sure you don't make any mistakes there? Okay, 60 euro actually. Okay, task 2. Think of integers numbers. Số integer là cái số mà không phải là số thập phân á, nó gọi là số nguyên. Integer. Số nguyên chứ không phải số thập phân. Think of integer number. Nghĩ về tất cả những số nguyên từ số 0 đến số 999. Hỏi có bao nhiêu số mà có ít nhất một cái chữ số 7 trong đó. Số 7 trong đó. This is a hard task, okay? Okay, you do it now.
Okay, let's do it now. So if you want to be safe, you can always write it down. Nếu muốn an toàn có thể hoàn toàn viết ra thẳng luôn. Like for example, hàng không đi. So about 000, you have 017. You have 0, you have 007, 017, 027, 037, 047, 057, 067, 070, 077. Không, 70 còn 71, 72, 73, 74 nha. 071, 072, 073, 074, 075, 076, 077, 078, 079 và 080 không có rồi, 087, 087, 097. Và tổng cộng bao nhiêu số? 2, 3, 4, 19. 23, 6, 9, 12, 15, 18, 19 số. So it's actually 19 numbers with the 000, the first row, okay? You can always write it down, you know. So for the 100, so hàng 100, hàng 200, hàng 300, hàng 400, hàng 500, hàng 600 và hàng 800, hàng 900 nó sẽ y chang nhau nha. So for hàng 100 tới 900 ngoại trừ hàng 700 ra thì sẽ giống nhau. So we have 100, 200, 300, 400, 500, 600, 800, 900. So 8 lần, 8 times. Nhân 19. 19 nhân 8. So it's gonna be 122, 152. Okay, now let's look at the 700 round, okay? Giờ coi hàng 700 đi. So, cái hàng 700 thì chắc chắn số nào trong đó nó cũng sẽ tính luôn. Tại vì nó có số 7 sẵn rồi. In 700, of course, all the numbers there is gonna be counted, okay? So, for a 700, 701, 702, all the way to 799. Từ 700 đến 799 là tổng cộng 100 số đúng không mọi người? Yeah. So 100 more. So 10 số là 90 số. Sorry? What do you say? So the answer is 252, isn't it? Câu trả lời có phải nó ra đến 252 không mọi người? Miss Liz, why is a lot of noise from your side? Tiếng quạt nhiều lắm. Sorry, yeah. It's a fan, I think. Nóng quá nóng. I know it's really hot, okay? But try to place the fan away from the computer. I think it's better, yeah? Okay. Okay, It's okay better now? It's fine. No, Yeah. it's fine. It's good now. Thank you. You're welcome. But you understand this task? Yes, but I think we have another way to Wait, to how make could you? this. Yeah, I think about this. Okay. Yeah. What is the other way? What is the other way? I'm not thinking now. I'm still thinking now. I mean, there has to be a way, right? But Only Cái bài toán này nó giống như là toán thống kê á. yeah, Cho it's nên look like là chị statistic. đang Yes. yeah. Look like Cho nên là statistic, chị yeah. đang Oh wow, it's like that. Okay, but just to be safe, I write everything down, okay?
Để cho Yeah. an toàn tôi mới viết If ra hết ra if nha. we have time. Yeah. Sorry. Yeah. If we you have have time. if Enough you time. have time. Yeah. But to be honest, you don't. So it's just 5 points, okay? So do it last. Nó chỉ có 5 điểm thôi Yes. nha. Yeah, I think so. It's just 5 points, do it last. Làm cuối cùng đi, có 5 điểm chứ nhiều. Alright, I think I'm very tired now. Let's stop here, shall we? Yes. Lần sau, okay, I think so next so, time, yeah. lần sau làm từ... So next time we do Okay. for bite That's 3. entrance. Okay. Bite entrance exam. Test 3. Okay, got it. Yeah. Okay. Yes. Ngang 3/12. Okay, got it. I'll see you then. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.